Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ một cách để sửa chữa một chiếc bếp từ. Thì nó bị một cái tình trạng như sau. Và cái tình trạng nó như thế nào. Sau đây mình sẽ cắm điện và mình sẽ thử cho các bạn xem cái tình trạng bệnh của nó nhé. Sau khi mình đã cắm nguồn điện xong thì nó báo một tiếng bíp kéo dài và không hiển thị một chút gì cả. Và mình sẽ nhấn nút khởi động xem nó có khởi động được hay không nhé. Đây, và mình đã nhấn nút khởi động thì nó không khởi động được. Đó, các nút khác thì cũng không thao tác được, nhưng mà quan trọng nhất là khi khởi động lên và nhấn nút khởi động thì không thể nào mà có thể khởi động lại được. Thì để sửa chữa cái bếp từ này thì sau đây mình sẽ chia sẻ với bạn cách sửa chữa nhé. Trước tiên thì mình sẽ nói về bề mặt tổng quan bên ngoài. Thì trên cái mặt kính này mình nhìn thấy ở đây khá là bẩn. Nó giống như kiểu nó có một cái lớp keo gì đó dính lên trên này các bạn ạ. Đó. Thì bên ngoài này khá là bẩn và không biết bên trong nó sẽ như thế nào. Và sau đây mình sẽ tiến hành mình tháo ra nhé. Tất nhiên khi sửa chữa cần phải tháo ra rồi. Tại đây có 4 vị trí của 4 con ốc. Mình sẽ xoáy ra nhé. Rồi sau khi mình đã nhấc được cái bếp mặt của nó ra bên ngoài rồi, thì mình nhìn thấy ở bên trong thì các linh kiện của nó khá là sạch các bạn ạ. Nhìn bên ngoài thì có vẻ là thô sơ, mà bên trong thì có vẻ là linh kiện rất là sạch. Có vẻ như là bên trong đã được vệ sinh rồi, nhưng mà nó vẫn không hoạt động. Thì trước tiên mình sẽ chia sẻ các bạn cách đo đạc các nguồn cung cấp của nó. Thì để đo đạc thì mình sẽ rút cái rắc nguồn cấp từ bo mạch chính cho tới bo khiển của nó ra ngoài, và mình sẽ chỉ cho bạn những cái chỗ mà chúng ta có cần thiết để đo. Thì tại cái đầu rắc này mình sẽ zoom lên cho các bạn nhìn thấy. Tại cái đầu rắc này thì các bạn có thể quan sát thấy các ký hiệu ở đây. Đó chính là ký hiệu GND và 5V. Thì mình sẽ sử dụng đồng hồ vạn năng, mình sẽ đo tại hai chân của cái ký hiệu này xem có nguồn điện cung cấp ra hay không. Bây giờ mình sẽ lấy đồng hồ đo, mình đo cho các bạn xem nhé. Và mình sẽ cung cấp nguồn điện để cho cái bếp này nó xem là đo để các nguồn xem nó có đo được hay không. Cái này là mình đo sống luôn. Mình cấp nguồn điện 220V để cấp đầu vào dành cho nó. Sau đó là mình sẽ đo các chân điều khiển của nó xem có nguồn tín hiệu nào hay không nhé. Rồi sau khi mình đã cắm nguồn điện vào thì quạt nó đã quay và nó dừng lại và có một tiếng bíp kéo dài. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo hai cái vị trí chân đó như lúc trước mình đã chỉ cho các bạn thấy. Vị trí chân GND và chân cộng 5V. Mình đo ở đây thì mình thấy có nguồn điện 5V cung cấp ra tại cái chân để cung cấp nguồn điều khiển cho cái bo bàn phím mặt phía trên nhé. Thì nó đã có nguồn điện 5V rồi. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục mình sẽ tháo cái bo mặt bàn phím này ra và mình sẽ tiến hành mình đo đạc và kiểm tra và sẽ chỉ cho các bạn những cái chỗ mà chúng ta cần đo đạc nhé. Rồi sau khi mình đã tháo được cái bo mặt bàn phím điều khiển của nó ra ngoài rồi, thì bây giờ mình sẽ cắm lại cái rắc nguồn này vào cái bo mạch chính của nó để cung cấp nguồn và cung cấp các nguồn điều khiển tín hiệu tới bo mặt bàn phím này. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn đo đạc luôn. Để đo đạc ở đây thì các bạn sẽ cần chú ý là hai chân của hai con tụ điện. Đây, mình sẽ đo nguồn điện ở hai cái chân con tụ này. Tiếp sau đó là mình sẽ đo nguồn điện tới cái nút điều khiển, tức là nút mở nguồn, xem nó có nguồn và tín hiệu hay không. Tại đây là hai chân của tụ này và đây là hai chân của phím điều khiển này, tức là phím khởi động này. Tất nhiên thì mình sẽ phải cung cấp nguồn điện lại, trở lại một lần nữa để mình đo đạc. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo đạc nha. Sau khi mình cấp nguồn điện
Mình sẽ đo tại hai chân của con tụ trên cái bo mặt bàn phím điều khiển này. Đã có một nguồn điện xuất hiện ở đây là 5V. Tiếp theo mình đo ở trực tiếp tại hai chân của nút điều khiển, tức là nút khởi động. Thì nó có nguồn điện rơi tầm khoảng 2,4 cho tới 2,5V. Như vậy là nguồn điện đã cung cấp được tới phím điều khiển rồi, nhưng mà khi nhấn nút thì nó lại không khởi động được. Đó, cái pan này nó lại như vậy. Thì bây giờ mình sẽ thử một cái cách, đó chính là mình lấy một cái cây tô vít, mình sẽ chọc để kẹp cung cấp nguồn điện cho hai cái chân này của trên cái phím này, coi như thay cho cái phím này luôn. Sau khi mình cung cấp nguồn điện bằng cách dí chặt cái nút phím này thì nó đã khởi động được rồi các bạn ạ. Hóa ra cái pan này rất là dễ thôi các bạn. Đó chính là pan này bị hỏng cái nút khởi động. Đó, mình dí lại này thì nó tắt được này. Đấy, pan này pan dễ rồi các bạn ơi. Thì mình sẽ lấy cái nhíp mình kẹp lại nha. Đấy, vẫn khởi động lại được và vẫn có thể tắt được. Đấy, pan này dễ rồi các bạn. Khởi động lại này, kẹp phát là nó lại lên luôn. Mình chờ một chút mình kẹp lại nha. Đó, mình kẹp lại thì nó lại lên, tức là khởi động được. Thì cái phím này nó bị hỏng. Rồi bây giờ mình sẽ tắt đi và mình sẽ chia sẻ các bạn cách sửa chữa cái phím này nha. Để sửa chữa cái phím này thì cũng rất là đơn giản thôi. Nếu nhà bạn mà có những cái phím sẵn và có mỏ hàn điện sẵn thì các bạn sẽ hút và tháo cái phím này ra và các bạn thay phím khác. Nhưng mà nếu như bạn không có phím khác, cũng không có mỏ hàn thì mình sẽ chia sẻ các bạn đến một cái cách để sửa chữa này rất là đơn giản. Các bạn sẽ lấy một con dao, các bạn sẽ cậy 4 góc của cái phím này ra để nạy cái mặt bích ở phía bên trên ra. Nó sẽ có 4 vị trí của những cái gá cố định của nó, mình sẽ nạy nó ra nhé. Rồi sau khi mình đã nạy được những cái 4 vị trí góc của cái gá cố định của nó là mình sẽ nhấc được cái mặt bích ở phía trên ra ngoài. Như thế này. Mình sẽ nhấc ra ngoài này. Đây là cái chi tiết của cái nút phím này. Tiếp theo mình sẽ nhấn và tháo cái nút nhấn của nó ra. Tiếp đến là mình sẽ tháo được cái tiếp điểm của nó. Cái tiếp điểm là tiếp điểm đàn hồi của nó nha các bạn. Thì các bạn có thể quan sát thấy ở bên trong cái phím này, nguyên nhân tại sao nó hỏng ấy thì trong quá trình sử dụng nó bị oxy hóa do độ ẩm và không khí nó ngấm vào và nó bị oxy hóa. Cách sửa chữa rất là đơn giản, các bạn có thể sử dụng một cái thanh kim loại sắc nhọn. Các bạn sẽ cạo hết những cái vị trí mà bị han gỉ hoặc là bị ẩm mốc ở đây đi. Nó sẽ có 3 tiếp điểm ở đây, các bạn sẽ cạo thật sạch. Và tiếp theo là các bạn sẽ cạo luôn cả cái phím đàn hồi của nó, tức là cái tiếp điểm đàn hồi nó thuộc dạng hình mình cũng không khó miêu tả lắm, nói chung là nó giống một cái hình giống như kiểu là cái nòng chảo của bạn. Đó. Thì các bạn sẽ cạo luôn cái tiếp điểm hình nòng chảo này của nó để cho nó sạch sẽ. Cái này chỉ cần cạo ở phía bề bên ngoài xung quanh của nó thôi là nó đã có thể tiếp điện được tốt rồi. Bây giờ mình sẽ cạo nhé, dùng con dao mình cạo luôn. Rồi sau khi mình đã cạo được cái tiếp điểm hình chảo của nó, tức là tiếp điểm có thể đàn hồi của nó rồi, mình sẽ tiến hành mình lắp tất cả các chi tiết này lại. Lắp lại thì cũng rất là đơn giản thôi, các bạn sẽ tháo ra cái nào trước tiên thì chúng ta sẽ lắp lại cái đó. Đấy, lắp lại các nút nhấn này và mặt bích của nó. Cái mặt bích này sẽ có tác dụng là sẽ giữ cái nút nhấn không được bật ra ngoài. Đây là cấu tạo của một cái nút nhấn của nó. Đấy. Sau đó là các bạn sẽ sử dụng một loại keo nào đó, các bạn sẽ dính 4 cạnh xung quanh lại nhằm mục đích là cho nó cố định. Ở đây thì mình sử dụng keo silicone. Mình dính 4 xung quanh để cho cái mặt bích này nó được giữ cố định và không cho cái phím đó nhảy ra ngoài. Đấy, là có thể sử dụng được. Cách này thì nó sẽ hơi mất thời gian một chút nhưng mà ai cũng có thể làm được. Tại vì nó rất là đơn giản và các bạn hoàn toàn có thể làm được tại nhà và không cần tới nhiều các thiết bị hỗ trợ khác. Trong khi đó các bạn có thể tự sửa cái phím này được. Không cần phải sử dụng mỏ hàn cũng như là phím khác. Tại vì đâu phải nhà ai cũng có phím khác và mỏ hàn điện để hàn và tháo cái phím này ra đâu các bạn ạ. Đấy, thì có thể làm được và thao tác được.
Bây giờ mình sẽ nhấn thử xem nhá. Sau khi mình đã nhấn thử thì cái nút nó có thể phản hồi lại được rồi, thì rất là ok rồi. Bây giờ mình sẽ cắm vào đây và mình sẽ cung cấp nguồn điện và mình sẽ thao tác ở trên phím này xem nó có khởi động được hay không nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cung cấp nguồn điện nhé. Sau khi cung cấp nguồn điện xong thì có tiếng bíp kéo dài và mình sẽ nhấn nút khởi động và nó đã có thể khởi động được. Bây giờ mình sẽ thao tác các phím khác trong quá trình mình khởi động lên nhé, xem nó có hoạt động tốt hay không. Nút tăng giảm cái mức độ nhiệt độ của nó ở đây thì đều có thể tăng giảm được. Chính tỏ ở đây là nó chỉ bị hỏng cái nút khởi động thôi các bạn. Cái pan bệnh này thì quá là dễ rồi, hầu như ai cũng có thể làm và kiểm tra được sau khi xem lại cái video này của mình, cũng như là xem cái cách sửa này của mình. Thì bạn hoàn toàn có thể tự làm được tại nhà mà không cần đến những cái công cụ hỗ trợ cao cấp khác, ví dụ như là mỏ hàn này và đồng hồ vạn năng. Thậm chí đồng hồ vạn năng các bạn cũng không cần phải sử dụng đến khi các bạn làm và sửa chữa cái pan bệnh này. Nó rất là đơn giản thôi. Nếu bạn muốn tìm tòi học hỏi và các bạn tự sửa những cái đồ điện tử tại nhà thì bạn có thể xem video này và có thể tự làm được tại nhà. Rất là đơn giản thôi các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình nắp cái bàn phím này trả lại vị trí ban đầu của nó. Sau khi mình đã nắp hoàn chỉnh trở lại rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cung cấp nguồn điện và mình sẽ để thử một cái xoang lên đây. Và mình sẽ nhấn nút khởi động và xem nó có nấu được hay không và nó sẽ có báo lỗi gì hay không nhé. Sau khi nhấn nút khởi động on và tăng giảm nhiệt độ thì nó đều có thể hoạt động được bình thường các bạn ạ, không gây ra bất kỳ một cái tình trạng lỗi nào ở đây. Rất là ok nha các bạn. Đấy. Với một cái cách này thì mình thấy cái pan này rất là dễ. Các bạn hoàn toàn có thể làm được tại nhà sau khi xem cái video này của mình nhé. Rồi, nói chung là cái bếp từ này hôm nay gặp được một cái pan cực kỳ dễ các bạn ạ. Đấy, các bạn hoàn toàn có thể làm được nhé. Mình hy vọng với một cái video ngày hôm nay một phần nào đó nó sẽ hữu ích cho các bạn trong cuộc sống khi các bạn đang gặp khó khăn, cũng như là những bạn nào có sở thích tự tìm tòi và sửa chữa những đồ điện tại nhà, không cần phải mang tới thợ để mất nhiều chi phí, thì các bạn có thể tham khảo cái video này của mình và tự sửa chữa tại nhà nhé. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Rất mong các bạn ủng hộ mình bằng cách nhấn like và chia sẻ video này tới mọi người cùng biết nhé. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.